Hi, I'm Emily. I am 19 years old. I am Frank Tran's oldest daughter. He is not the man that he say he is on Facebook. No one knows Frank Chan like I know Frank Chan. I lived with Frank Chan my whole life. I've known him. I know his true colors. Mister, you deserve to know the true man that he is. If he can damage his family, turn his back on his own family, his 4 daughters and his wife, what will he do to you? How will he treat you? Suffer. He is the first man to ever break my heart. Trân trọng kính chào tái ngộ quý thính giả thân mến của Radio Bolsa. Kính thưa quý vị, nằm trong loạt chương trình đặc biệt ngày hôm nay thì chúng tôi có một cái buổi hội luận rất đặc biệt. Đặc biệt về cái tính cách của nó và thứ nhì nữa là về cái sự hiện diện của khách mời ngày hôm nay. Một vị khách mời mà chúng tôi nghĩ rằng đây là có lẽ như là một trong những mẫu chuyện mà lần đầu tiên được đưa lên những làn sóng truyền thanh chính thức trong cộng đồng người Việt của chúng ta. Trước mặt chúng tôi là cháu Emily Trần. Em là con gái của ứng cử viên Frank Trần sẽ ra ứng cử vào chức nghị viên thành phố Westminster trong ngày 7 tháng 4 sắp diễn ra tại thành phố. Trước hết thì I want to say hi to Emily Trần. You can say something about with our audience. Hi, it's Emily Tran speaking. I'm here to speak to share the truth of Frank Tran and address the lies that he posted on Facebook after I got my interview with Nam Wang and... Okay. Cháu Emily Trần vừa giới thiệu tên của mình và cháu muốn nói là sở dĩ cháu muốn có cái buổi phỏng vấn ngày hôm nay để cháu trả lời lại, cháu muốn nói sự thật về người cha của cháu là ông Frank Trần và đồng thời cháu cũng muốn trả lời lại một số các cái ý kiến mà ông Frank Trần đã tuyên bố về cháu sau cái cuộc phỏng vấn của cháu với hai ký giả Ngô Kỷ và Nam Quang ở Trust Media. May I ask, how old are you right now? I'm 19 years old. You're 19 years old. Okay. And you still at school? Yes. Okay. And what's your goal for the future? I am studying for human services and I want to be a... You want to be a social worker. Okay. Now, what's the reason? What makes you decided to come out and share your own story, your family story to the community? Why? Because my family's story, the truth about my dad, has been protected and covered from the public. And now that he's running for a public position in office in the city of Westminster, I believe that the public and the city of Westminster deserves to know the truth about who they might be putting into their office. Chúng tôi vừa hỏi Emily Trần tại sao em quyết định là để chia sẻ những cái câu chuyện riêng của gia đình em cùng với cộng đồng. Em nói rằng là sở dĩ em muốn chia sẻ câu chuyện này là vì là ông Frank Trần hiện nay ra tranh cử vào một cái chức vụ lãnh đạo cộng đồng và em muốn mọi người, tất cả mọi người đều có thể biết được sự thật phía đằng sau con người của ông Frank Trần. What's about him? What he did to your family, for yourself, for your mom and your sisters? Abuse. Years of abuse, physical abuse, mental abuse, physical abuse, sexual abuse towards my mom. He cheated on her. With multiple women. Multiple women. Đối với nhiều người đàn bà khác nhau. Two women. Okay. One young as 24 years old, and the other woman he was sleeping around with. Met up in hotel rooms. Had sex, sexting. I have the screenshots to prove it too. They just had sharing dirty texts and dirty photos. Tức là em nói là ba của em đồng thời ngoại tình cùng với 2 người phụ nữ khác nhau và trong số đó có một phụ nữ chỉ khoảng 24 tuổi. Đối với người phụ nữ khác thì cha của em đã từng quan hệ tình dục với bà ta ở tại một cái phòng khách sạn nhiều lần. Và đồng thời em đã chụp được những cái tấm hình mà cả hai người đã text qua text lại với nhau bằng những cái lời lẽ rất là thô tục ở trong đó. Nếu quý vị muốn tìm hiểu thêm những các cái chi tiết liên quan đến những cái text mà em đã chụp được cái bức ảnh á, trên làn sóng điện này thì chúng tôi không muốn đọc lại những cái nội dung đó mà vì chúng tôi nghĩ rằng nó không có xứng hợp với đạo đức và chúng tôi sợ rằng ở trên chương trình sẽ có rất nhiều các trẻ em theo dõi cho nên là chúng tôi không muốn đọc.
Quý vị muốn tìm hiểu thêm những cái sự thật liên quan đến này đó, có thể lên YouTube của Trust Media, của ký giả Nam Quang và ký giả Ngô Kỷ đã có buổi phỏng vấn của em Emily Trần. Trên đó thì em cũng đã chụp tất cả những cái hình text. How can you get those pictures on your dad's phone? I was the one that found them. I was the one that caught him cheating, and I took the pictures from his phone. How can you took those pictures? I took his phone when he was sleeping in the middle of the night, and I took all the photos because At the same time? Yes, all in the same time, Mhm. in one sitting. Mm-hmm. Because he's cheating on my mom, and I need to prove it. Okay. This is wrong. Okay. Because now he's lying. He's saying he didn't cheat. He's lying and saying that they were already divorced, that my mom filed for divorce in 2015, which is true, but she did not go through with divorce. Ok. Tức là mẹ của Emily Trần đã file một cái đơn divorce với chồng của mình là ông Frank Trần từ năm 2015. When did you find out that your dad had cheating on your mom? I found that out around August 2017. Tức là 2 years after your mom filed the divorce. She didn't go through with the divorce. He was still living with my family, living in the same house, sleeping in the same bed. We were still a family. Tất nhiên là cái là vào năm 2015 đó, sau khi mẹ của Emily Trần. What's your mom's name? What's your mom's name? Linh. Ok, sau khi bà Linh là mẹ của bé Emily Trần đã làm một cái đơn để ly dị với ông Frank Trần thì cả hai vẫn tiếp tục chung sống trong cùng một ngôi nhà và cũng vẫn như là một gia đình. Tuy nhiên là ông đã tiếp tục mà lừa dối bà Linh cho đến một thời gian. Vào năm 2017 thì Emily Trần khám phá ra những cái vấn đề ngoại tình của ông này và đã lấy được những cái bằng chứng, thu thập được những cái bằng chứng. One more time, why you decided to come out? Because I know that in the Vietnamese culture, a lot of people, a lot of family, they want to cover the secret, the family secret. They don't want to talk out loud. They don't want everybody to know that. Why you decided that? Because that's the Vietnamese culture. We're discussing Westminster. We're discussing United States. This is the country that we're in. Oh, okay. We're not in Vietnam. Mm-hmm. We're in 2020, and nothing validates beating your wife and kids. Oh, okay. This is not the behavior of a congressman. Oh, okay. He's not the man he says he is. Oh, okay. And the reason why I stepped up and I say the truth, I know it's against my dad, but it's the truth. Okay. And I do not tolerate it, and you guys deserve to know. Okay. Cháu nói là sở dĩ cháu quyết định cái điều này là hơn tất cả là hiện nay ông Frank Trần đã ứng cử vào một cái chứng viện nghị viên và em muốn nói rằng thật sự tất cả những cái điều mà ông đã nói và ông muốn làm tốt đẹp trước mặt mọi người đó là không đúng sự thật như là những gì mà ông đã sống trong gia đình. Em đã nói là ông đã từng chửi rủa con cái bằng những cái lời lẽ thô tục, ông có những cái hành động mà abuse tất cả thành viên trong gia đình từ người mẹ cho đến các đứa con. Ở con cái thì ông dùng những lời lẽ thô tục. Trong khi đó thì đối với người vợ thì ông có những hành vi bạo hành, đánh đập người vợ một cách rất vũ phu. What the case that you see your dad abuse your mom is the worst you can tell the people? With the worst case of the abusing that you The witnessed. Worst case? Mm-hmm. I didn't witness this, but my sister Lena, she did witness this. Mm-hmm. The worst case that ever happened, in the middle of the night, he elbowed her in the face. Là thúc cái cùi chỏ vào mặt của mẹ cháu. Okay. Yes, and then she woke up with an extreme headache. And then she started coughing up blood out of her nose and out of her mouth. Yes. And then he got scared. He dragged her to the bathroom. He called the police, and then the police came and they separate them because he already has history, criminal record of abuse. Oh. And then they asked him like what happened, and he said, "Oh, I had a dream that she was cheating." Oh. And she told the police, she told the cops, she said, "Okay, it's fine, like it's okay. It was an accident, just something happened at night." But come on, what kind of accident? You hit your wife so hard that she coughed up blood. Who said that?
I'm saying that, like, hearing that story, I'm Okay. like, how can you You'll be hit there your at wife? that time. Yeah. Okay, And Lena witnessed it because she was sleeping in the I see. same Okay. room as them when it happened. Mm-hmm. And then the day after my mom was in the hospital, I didn't get to see her. Oh. There are other scenarios. He comes home late. They agree. So your mom tried to cover him in front of the policeman. Yes, because Uh, she always forgives him. okay. That's her mistake. She's wrong for this. She Okay. doesn't realize, like, he's not going to get better. He's not going to change. He's going to keep abusing you. Okay. Em mới kể rằng là cái việc mà tồi tệ nhất mà em đã chứng kiến, không phải là em chứng kiến tận mắt, nhưng là Lena là người em của em. Tối hôm đó ngủ cùng phòng với mẹ em. Và tối đó thì sau một cuộc cãi vã thì ông Frank Trần đã thúc cùi chỏ vào mặt của bà Linh. Và chị Linh sau đó đã ho, khó thở và cực kỳ nhức đầu. Rồi sau đó chị thậm chí còn ói ra máu. Sau đó thì ông Frank đã gọi cho cảnh sát và cảnh sát đã đến nơi thì chị Linh lại thường xuyên, đây là cái việc thường xuyên chị làm, mỗi lần đụng chạm đến pháp luật thì chị lại cover, chị che đậy cho ông chồng của mình và chị nói rằng đây là vì ông Frank đã nằm mơ và thấy rằng chị là người ngoại tình cho nên ông có phản ứng như vậy, có đúng không ạ? Yeah. Và sau đó thì cháu Emily đã phản ứng một cách tức tối và nói sự thật với cảnh sát. Ngày hôm sau thì mẹ cháu vào nhà thương và cháu cũng đã không hề ghé đến thăm người mẹ của mình vì cháu vẫn còn bực cái việc là mẹ mình đã che đậy cho một cái hành vi không có đúng đắn của ông chồng của mình. Đúng không? Chú dịch như vậy có tạm đúng không? Theo cái ý của cháu? Yeah. Okay. Now, after that time, what else that you want to tell to the audience today about his behavior, the bad behavior? There's so many stories. Mm-hmm. He So many stories. Yes, so many stories because years of abuse. I'm telling you, like multiple times where he hit my mom, hit me. The story of how he was holding Hannah and he hit my mom's face. One night my mom called the police because he hit her in the mouth, and that's the night that he got arrested, the night that he spent a night in jail for. And they said, like, oh, it's so small, it's just something, a hit on the mouth so lightly. But why would you get arrested for something if it was so small like that? In the city of Westminster, you get arrested because you did wrong from years of abuse. Multiple times I called the police to my house because he kept hitting my mom. He kept beating my mom. So cháu đã gọi cho cảnh sát nhiều lần là vì ông Frank Trần đã tiếp tục lặp đi lặp lại cái hành động mà abuse gia đình nhiều lần. Ông đánh đập người vợ của mình một cách không thương tiếc. So your relatives, just say your grandma, grandpa, grandparents, auntie or uncle in your family, did they know about this case? Yes, they are well aware of this. My dad's behavior, his side of the family, might go, they know, and they protect it. They protect his behavior. They don't tell him that he's wrong. They embrace the person that he is. They still support him. And they tell us that they love us, me and my sisters and my family. How do you support the man that destroyed my family, but you dare tell me that you love me? So you don't agree with I that? don't agree with it, and I don't I don't talk to any of them on that side of the family. I don't know how to say right now because I think that's a real terrible. Did they give you some advice that don't talk this to the community, or they advise you you have to keep it in the secret in the family, something like that? They told me, like, it's okay. You're young. You don't know any better, Emily. Just keep your mouth shut. You're too young. You don't know better. Okay. Stay out of adult business. Okay. But I might be young, but I still have eyes. I am still a human being. I can still feel pain in my heart. I know that you cannot hit my mom. I know that it's not right. I know that, and I'm allowed to say that. Since when and where that you why you think that you have to talk everything like this in front of people, just for your fairness or for the community or because whatever? He chose to go public. Oh,
before he ran for this position in Westminster Council, he was just this guy. He was just Frank Tran in his house in Westminster. His actions don't matter. He's nobody. But now he wants to be somebody. He wants to be somebody out there. His actions will matter. His decisions that he makes, it will affect the city of Westminster. And he's not a good man, not even a good father, not even responsible enough to for his own children. Doesn't even want to pay for child support that my mom needs to drag him to court so that he can pay for child support. If he can't even be responsible for his own children, how can he be responsible for an entire city? Okay. Right now, they divorced already? Not yet. So still, No, because he's still fighting for random things. He doesn't want to finish the paperwork. But did he still live in the same house? No. Oh, when did he move out? He moved out in May 2018. 2018. Yes. 2 years ago. Yes. Okay. So how you find out that he will to be the candidate to the I'm driving down Bolsa and I see his face all over the place. Oh, and on okay. Facebook, he's right, oh, I'm such a good man, I'm such a good man. Also, he texts my mom and he tells my mom, Ngoki and Nam Wang are going to get into my personal life. This is what you're going to tell him. You're going to tell them that you moved on already, you want nothing to do with Frank Tran. Có nghĩa là sau khi ba của cháu đã xem cái buổi phỏng vấn giữa cháu và ký giả Ngô Kỷ và ký giả Nam Quang đó, thì ông text cho mẹ cháu. No. Before that. I talked to Ngoki or Nam Wang. Uh-huh. Ba con text mẹ con. Oh, before that. But yeah, before and said, if they reach out to you, this is what you will say to them. Oh, okay. You will say that you happily moved on from Frank, that you happy So he that tried to mislead him. He tried to put the words in her mouth. Oh, I see. Because he's manipulate like that. He is a liar. He manipulates the truth. His 40 points that he wrote on his Sukman Kam Down, all lies. Oh, he có viết một cái Yeah, which was his response to my interview, where I said the truth to everybody. He said that is after lies. He saw the interview. After he saw, he made this post of the list of everything that went down, and it's all lies. He manipulate the truth. Okay. Tức là sau khi mà ông Frank Trần đã xem cái cuộc phỏng vấn giữa cháu Emily và ký giả Ngô Kỷ và ký giả Nam Quang ở trên Trust Media được hiện nay vẫn còn post ở trên YouTube đó, thì ông đã viết một cái bản phân trần với 40 điều tốt đẹp mà ông đã thực hiện. Nhưng mà cháu Emily nói thì tất cả những cái điều này là những cái fake, những cái giả tạo và những cái điều sai sự thật. Ngay cả việc mà khi mà ba cháu đã chứng kiến những cái việc làm của cháu khi trả lời phỏng vấn đó, thì ông cũng nói là cháu là một cái đứa trẻ và không biết gì và hoàn toàn nói láo về những cái việc của ông làm. Có đúng phải không, Emily? Yeah. Okay. Now, to finalize, did the relative, your aunt, your uncle, advise your dad about his activity, have an action about the abusing something, about any letters they wrote for your dad? Yes. Majority of my dad's side of the family, which is Michael and Ambanoi, they try to hide the truth. Okay. But they try to hide it. Only 2 people are against him. Oh, okay. They support me and my mom. How many people in the ông bà nội family? How many? Michael, I would say 6 or 7 aunts. Okay, totally, right? Yeah, Okay. Total. And then ông bà nội, they all support him. They all cover the fact. Except just only for 2 person. 2 people. One of them, they gave me this proof because this proof I gave to them. Oh, okay. 2 years ago, 2017, when we found out that he cheated, we present this to his family so that they know the truth. They read the truth, they don't even care. Oh, okay. They try to protect it. Oh, okay. Except for 2 people. The one person, she gave this to me, and she said, "You want to go? I give this to you. You show Westminster." Then another person, go. Oh, she wrote this long letter to my dad. Can I read it out loud to the audience? Vâng, thưa quý vị, cháu nói là cháu đã từng đưa cho gia đình ông bà nội của cháu gồm có những cậu, những chú ở trong gia đình. Tất cả mọi người đều muốn bảo vệ cho ông Frank Trần và đã khuyên cháu là không nên đưa những cái việc này ra ngoài để công luận. Cháu còn chụp lại những cái bức hình từ cái điện thoại của ông Frank Trần như chúng tôi đã nói ở trên.
Và cháu đã gửi đến tất cả những cái hình ảnh này cùng những cái text mà ông Frank Trần đã trao đổi với những người bạn gái của ông, với những lời lẽ rất rất là thô tục, chỉ có riêng tư giữa nam nữ với nhau đó. Thì cháu đã có hết tất cả trong tay và cháu chuyển cho gia đình bên nội, nhưng bên nội không có ý kiến gì và vẫn muốn bảo vệ cho ông Frank Trần. Trong khi đó thì có người cô út của ông, là em út của ông Frank, đã viết cho ông một cái lá thư như sau, mà chúng tôi xin phép được đọc nguyên văn như sau. Anh Bảy có câu hết tình còn nghĩa. Khi tình đã nhạt phai không thể hàn gắn được nữa thì nên thu xếp êm thấm để con thơ bớt tang thương trong nỗi đau gia đình đổ vỡ. Anh nên thu xếp dọn ra riêng càng sớm càng tốt để chị Linh và các cháu sớm ổn định tâm lý, học hành và làm việc. Nhà cửa tiền bạc nếu không thể rạch ròi như ý thì coi như là tiền để dành lo cho các cháu về sau. Mong đừng đem tài sản làm lý do gây khó cho nhau nữa. Những chuyện tồi tệ mà anh làm, Út không muốn nhắc đến ở đây, mong anh tự hiểu. Vẫn biết rằng nhân vô thập toàn, nhưng có những lỗi lầm chỉ xảy ra một lần trong đời người cũng đã là quá nhiều rồi. Huống hồ là lặp đi lặp lại nhiều lần. Ngày nay anh còn có được một việc làm trong xã hội, thân chưa phải trong vòng tù tội, cha mẹ chưa bị tiếng đời chê cười, thì anh cũng nên hiểu là chị Linh đã cư xử nhân nhượng với anh rất nhiều. Nếu anh tiếp tục gây khó dễ cho chị Linh kéo dài thời gian tòa xử làm tổn thương tinh thần của các cháu, anh nghĩ sao nếu chị Linh cư xử với anh giống như anh đã từng làm với chị ấy qua public media, tức là đem chuyện nhà lên Facebook để cho Trần tộc Từ Đường và bà con bạn bè gần xa biết thêm về con người thật của anh. Một người chồng vũ phu ngoại tình, một người cha vô trách nhiệm, chửi rủa con thơ bằng những lời lẽ độc ác vô văn hóa. Đến lúc đó thì tất cả những người yêu thương anh và tin anh một cách mù quáng đã bị anh qua mặt lừa dối trong suốt thời gian qua. Dù muốn cũng không thể làm ngơ hoặc bao che cho anh được nữa. Tiền bạc mất đi sẽ kiếm lại được, nhưng tâm bình an của con thơ không thể mua bằng tiền. Nếu phải lâm vào cảnh tan đàn xẻ nghé, em tin rằng chị Linh sẽ nuôi dạy các cháu tốt hơn. Thực tế thì ngoại trừ cháu Thảo Thi còn quá nhỏ chưa biết chuyện, ba cháu lớn cũng đã không chấp nhận cách sống và vị trí của anh trong gia đình từ lâu lắm rồi. Anh và em đều đã gần 50 tuổi, chuyện gia đình của ai nấy lo, em cũng chẳng muốn xen vào, kẻo lần nữa lại mang tiếng, nhà người lớn không ai nói gì, mày nhỏ cứ ý kiến ý cò, vân vân. Em cũng là một người vợ và là một người mẹ, mong anh trước khi giúp đời giúp người, xin hãy nghĩ lo cho con của mình trước. Em Út, ký tên ở phía dưới. Đây là nguyên văn cái lá thư mà cô Út của cháu Emily Trần đã gửi cho anh của mình là ông Frank Trần, thưa quý vị. Chắc có lẽ đến đây thì chúng tôi cũng thấy là đầy đủ tất cả những cái chi tiết để có thể nói lên được cái bản chất thực sự của ứng cử viên Frank Trần đối với những điều mà ông ta thường tuyên dương và tự đánh bóng tên tuổi của mình ở trước công luận. Chúng tôi hy vọng rằng qua cái buổi phỏng vấn ngày hôm nay cũng có thể mang đến cho quý vị ít nhất một cái ánh nhìn tương đối rõ ràng hơn về bản chất thật của một con người trước khi chúng ta quyết định một cái việc rất là trọng đại. Trong ngày 7 tháng 4 tới đây sẽ là ngày bầu cử bãi nhiệm những nghị viên trong Hội đồng thành phố hiện nay như ông thị trưởng Tạ Đức Trí, bà phó thị trưởng Kimberly Hồ, ông Charlie Nguyễn Mạnh Trí, là những người ở Việt Nam đã từng có những đóng góp tích cực trong nhiều năm qua đối với cộng đồng chúng ta. Chúng tôi cũng mong rằng với những cái chi tiết trong buổi phỏng vấn ngày hôm nay sẽ có thể đóng góp một phần nào đó làm để có thể xoay chuyển tư tưởng của một số quý vị nào vẫn còn đang nghi ngờ, vẫn còn đang muốn tiếp tục giữ ý định là sẽ bãi nhiệm ba vị đương kim nghị viên hiện nay như chúng tôi đã thưa, thì chắc chắn là chúng ta sẽ có một cái quyết định khác và sáng suốt hơn. Thứ nhất là giúp cho cộng đồng chúng ta hoàn toàn trong sạch trước bất kỳ những cái diễn biến nào trong thời gian sắp tới đối với cộng đồng của người bản xứ. Cái thứ hai là tiếp tục để giữ vững ngọn cờ tranh đấu cho những người chống cộng trong hàng ngũ chống cộng tại cộng đồng chúng ta ở tại khu vực này ở Little Sài Gòn. Cảm ơn quý vị rất là nhiều. I thank you so much about the share that you want to share with the audience today. And I hope that your life will not be harmed about this story, and you will be a stronger woman, and you will be more success in the future, whatever you choose. But I think that you will be a woman in the future, the one who can fight for the woman right, for the children right, in the future. Yeah. Do you have some word with our audience before we say goodbye? Yes, I want everyone to know that no one pushed me to go public.
Nam Không ai Wang, thúc đẩy cháu để ra thực hiện những cái việc này. yes, Nam Wang and King O, they did not ask me to come out. I voluntarily looked up King O Tức and là I Emily want. tình nguyện để ra trả lời phỏng vấn đối với ông Ngô Yes, Kỷ và ông Nam yes. Quang. And my mom did not force me to hate my dad. No one needs to tell me how to feel towards this man. I already Mẹ hate của him cháu cũng không có thúc giục cháu là from phải ghét witnessing. ba của cháu để mà đưa ra những cái bằng chứng như thế này. Yes. Tất cả mọi việc đều là do cái sự tự nguyện của cháu, cái ý định riêng của cháu. Và một lần nữa, cháu năm nay đã 19 tuổi. Đúng không ạ? Yes. Dạ vâng. Cảm ơn. Thank you Emily and hope you get well. Thank you. Okay. Cảm ơn quý thính giả đã theo dõi chương trình ngày hôm nay và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình này kỳ tới.